Chào các bạn, mình là Super Slime đây. Hôm nay mình sẽ tái tạo lại những slime mà các slimer nổi tiếng nha. Slime đầu tiên đó chính là trà sữa côi của bạn Jenny Slime. Chúng ta cùng bắt đầu làm thôi. Nguyên liệu đầu tiên mà chúng ta cần đó chính là keo sữa PVA hay được gọi là keo sữa ATM. Chúng ta cho lượng nước bằng 1/2 lượng keo sữa. Còn đây là lotion giúp cho slime của chúng ta nó mềm ra đó các bạn. Và một ít kem cạo râu. Sau đó mình sẽ đánh cho nó đều ra. Mình sẽ cho một thực phẩm màu vàng vào. Bây giờ chúng ta cho dung dịch làm đông vào và khuấy thật là đều để cho nó đông lại nha. Bắt đầu đông lại rồi này các bạn. Khuấy được một hồi thì nó đông được thành một cục slime, mình sẽ lấy ra và nhồi nó nha. Hình như là mình cho nhiều dung dịch quá nên nó cứng lại rồi. Vì nó cứng quá nên mình sẽ cho một chút kem đánh răng và nhồi nó nữa nha. Nhồi có tí xíu thôi mà nó dẻo rồi nè các bạn. Sau khi nhồi từ 1 đến 2 phút thì nó như thế này. Mà hình như slime của Jenny làm đậm hơn của mình nên mình sẽ cho một chút màu nâu vào nha. Sau khi nhồi thì mình thấy màu của mình như vậy là được rồi nha. Mình sẽ cho slime vào một cái hộp. Vì mình không có hạt xốp màu vàng giống như Jenny, mình sẽ thay thành hạt xốp cầu vồng. Mình thấy hạt xốp cầu vồng nó cũng khá là đẹp đấy. Mình sẽ đậy nắp và chờ khoảng 1 ngày nha. Các bạn có thấy mình làm giống như của bạn Jenny không? Trừ cái hạt xốp ra. Đây là slime mà sau khi mình để 1 ngày nó cực kỳ bóng luôn á, các bạn chơi rất là thích luôn. Các bạn hãy cho mình biết mình làm giống bạn Jenny bao nhiêu % bằng cách comment ở dưới video nha.
tiếp theo là một slammer mà rất nổi tiếng ở Việt Nam, đó chính là chị Unicorn Slime. Slime mà mình tái tạo đó chính là slime chanh đông lạnh nha. Bắt đầu thôi. Vì nó là slime thạch nên mình phải cần có mút. Mình sẽ cắt thành những viên nhỏ như thế này nha. Việc đầu tiên là bỏ hồ vào. Và mình sẽ làm một cái slime trong trước. Sau đó thì mình sẽ cho nước vào. Rồi khuấy đều lên nha. Mình sẽ bắt đầu cho dung dịch làm đông từ từ vào, rồi khuấy thật là đều. Nó đã đặc rồi, mình sẽ lấy tay và nhồi cho nó nha. Mình sẽ nhồi thật là nhiệt tình luôn. Mình nhồi được 1-2 phút thì nó sẽ rất là bở, nhưng mà không sao đâu, tại vì làm slime trong là phải bở mà. Mình sẽ chia thành 2 cục nha. Rồi mình sẽ nhuộm nó thành màu xanh. Vì mình thấy slime của chị có màu xanh và có mấy chỗ màu trắng đó các bạn. Mình đã nhuộm xong rồi nè. Bây giờ mình sẽ chia slime thành những cục nhỏ rồi nhồi mút vào nha. Giờ mình sẽ cho slime vào một cái hộp và sắp xếp xen kẽ. Mình sẽ cho vài hạt xốp giống như hạt chanh nha. Nhìn thì nó giống màu vàng nhưng thực sự là nó là màu xanh dạ quang nha các bạn. Mình sẽ đậy nắp lại và chờ 1 đến 2 ngày nha. Các bạn có thấy nó giống của chị Unicorn không? Mình thấy cũng không có giống cho lắm, tại vì chất của mình làm hơi đặc. Nhưng mà không sao, mình để khoảng vài ngày là nó dẻo lại à.
Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy hay thì đừng quên cho mình một like, share và đăng ký kênh mình. Các bạn đừng quên follow mình trên Instagram tên là Super Slam 158 nha. Bye bye.